Bếp quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ với cả nhà cách làm bánh tiếng lá cẩm với công thức mới này. Để làm như thế nào cho chiếc bánh của mình được dậy lên và có những đường cong hơn thì mời các bạn cùng vào bếp thực hiện với mình nha. Để không mất thời gian của các bạn thì cuối video mình chia sẻ bí quyết thực hiện món bánh tiếng này thành công và các loại bột mình sử dụng trong video này. Bạn nào chưa làm món bánh tiếng này thành công thì xem kỹ phần cuối video giúp mình nhé. Nếu thấy cách làm này hay, like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Với món bánh tiếng ngày hôm nay thì mình cần khoảng 300g bột gạo lọc, 2 bịch sữa tươi không đường, cùng với 150g đường, 40g bột năng, 60g bột nếp, một quả trứng gà, một ít muối và 2 ống vani. Cuối cùng đây là lá cẩm, phần để tạo màu tự nhiên cho món bánh của chúng ta hôm nay. Đầu tiên thì mình sẽ đi nấu lá cẩm để lấy phần màu. Mình cắt lá cẩm nhuyễn ra và đem nấu để cho lá cẩm ra màu đậm hơn. Mình thấy lá màu xanh như vậy, trước khi mình nấu lên ra màu rất đẹp luôn đó các bạn. Mình cho nước vào nấu, rồi mình lọc lấy 120ml nước lá cẩm. Lá cẩm của mình bắt đầu ra màu từ từ rồi. Mình nấu thêm một lúc nữa là lá cẩm ra màu đậm hơn. Lá cẩm của mình màu như vậy là được rồi nè các bạn. Mình sẽ tắt lửa rồi cho qua gây lọc lấy nước. Tiếp theo mình cho 300g bột gạo vào một thau lớn để trộn bột. Cùng với 40g bột năng và 60g bột nếp. Phần bột nếp này sẽ giúp cho bánh chúng ta để nguội sẽ không bị cứng. Mình cho vào nửa muỗng cà phê muối để bánh chúng ta có thêm vị đậm đà. Rồi mình trộn cho phần bột này đều lên. Mình sẽ cho nước lá cẩm và sữa tươi vào. Với món này mình sử dụng 260ml nước sữa tươi và 120ml nước lá cẩm nữa. Tổng lượng nước của mình là 380ml nước. Với cách làm này mình sử dụng nước ấm nên mình đi đun nước lá cẩm và sữa cho hơi ấm lên nha các bạn. Sữa đã hơi ấm lên rồi, mình sẽ tắt lửa và cho vào bột. Mình cho vào từ từ, vừa cho vừa trộn đều. Mình trộn bột bằng nước ấm á, sẽ giúp bột của mình mịn và nhanh nở hơn nữa. Tùy theo độ hút nước của bột mới hay bột cũ mà các bạn có thể canh lượng nước cho vào bột. Nếu bột đặc quá, các bạn có thể cho thêm sữa tươi hoặc một ít nước lọc cũng được. Bột của mình lúc này đã thấm đều nước. Mình rửa tay thật sạch và bắt đầu nhồi bột bằng tay. Bánh Tây Yến thường làm bằng bột gạo là chính. Bột gạo nhiều thì bánh của mình mới giòn được. Mình có pha thêm một phần của bột nếp để cho bánh của mình có chút độ dẻo, để lâu sẽ không bị cứng. Còn về phần bột năng là giúp cho bánh dai và hơi trong, nhìn ngon và rất đẹp. Mình nhồi bột cho mịn khoảng 10 phút rồi mình sẽ cho đường vào. Phần nhồi bột này rất quan trọng cho món bánh Tây Yến. Mình nhồi bột nhiều thì khi chiên bánh sẽ nở phồng và cao hơn. Bột của chúng ta nhồi được 10 phút, bây giờ đã mịn màng rồi. Mình sẽ cho 150g đường vào. Ở đây mình sử dụng đường vàng, nếu các bạn không có đường vàng thì mình sử dụng đường trắng ha.
Mình chừa lại một ít đường để lát nữa mình đánh chung với trứng. Mình đập một quả trứng gà vào phần đường mình chừa lại. Để bánh của chúng ta thơm hơn thì mình cho vào 2 ống vani. Rồi mình dùng đũa đánh đều lên, cho hỗn hợp hơi nổi bọt xíu là được. Trứng đã được rồi, mình cho hết hỗn hợp trứng này vào bột và bắt đầu nhồi bột tiếp nữa ha. Lúc này đường tan ra là bột sẽ hơi lỏng hơn rồi nè các bạn. Đường đã tan hết rồi, mình dùng tay đập bột như vậy nè, để cho bột mau dậy, khi mình đổ bánh sẽ có nhiều rễ tre hơn. Nếu thấy cách làm này hay, like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Khoảng 20 đến 30 phút. Mình đánh bột càng lâu thì bánh của mình đổ sẽ xốp và có nhiều rễ tre hơn. Bột mình đánh đã giờ được 25 phút rồi. Lúc này bột của mình nổi bong bóng li ti như vậy nè, là bột của mình đã dậy rồi đó các bạn. Mình sẽ bắt đầu đi đổ bánh ha. Để chiên bánh thì mình nên chọn chảo lòng sâu như vậy. Khi chiên bánh mới đẹp, tay bánh mới cao. Tiếp theo mình cho một lượng dầu vào vừa đủ. Với món này mình chiên với lửa vừa nha các bạn. Khi đổ bánh thì mình dùng cái ly như thế này, mình múc bột vào. Trước khi múc bột các bạn nên khuấy đều rồi hãy múc bột vào nha. Mình múc bột vào khoảng hơn nửa ly. Mình thử thấy dầu đã sôi quanh đũa, mình sẽ đổ bánh vào chiên. Mình đổ từ trên cao xuống ngay giữa lòng chảo. Khi đổ bánh cao, mình lật lại sẽ có một cái viền tròn như vậy nè các bạn. Và có một cái núm cao rất là đẹp luôn. Bánh đã vàng rồi, mình sẽ vớt ra để ráo dầu. Mình cho một ít dầu vào sau mỗi lần chiên bánh để bù lại phần dầu bánh hút đi. Có nhiều bạn hỏi khi chiên bánh mà viền bánh không bo lại, nên hôm nay mình chia sẻ bí quyết chiên bánh thành công ngay lần đầu. Khi đổ bánh, các bạn đổ bánh từ trên cao xuống, đợi đến khi bánh nở phồng lên thì mình xoay tròn đều bánh, rồi dùng đũa và muỗng ép mép bánh vào trong như mình vậy nè. Như vậy thì bánh sẽ bo viền cong nhiều hơn và núm sẽ cao hơn. Với cách làm này, bánh của mình chiên ra rất đồng đều và đẹp. Để mình chiên cái tiếp theo nữa cho các bạn xem ha. Phần bột thì các bạn làm đúng theo cách mình chia sẻ. Và bí quyết chiên bánh này đảm bảo các bạn thành công ngay lần đầu tiên. Nếu thấy cách làm này hay, like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Và chia sẻ cho bạn bè để thực hiện món bánh này thành công. Như vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh tai yến rồi đó các bạn. Mình sẽ xé ra bên trong cho các bạn xem ha. Bánh của chúng ta mềm xốp, bên trong nhiều rễ tre, giống như bánh bò vậy á.
Bí quyết để mình thực hiện món bánh này thành công thì trong video mình sử dụng loại bột gạo, bột năng và bột nếp loại này nè các bạn. Trong lúc nhồi bột, các bạn nên nhớ là mình sử dụng sữa ấm và cố gắng đánh bột và nhồi bột thật nhiều để bánh của mình bong xốp và nhiều rễ tre. Lúc chiên bánh á, thì các bạn nhớ canh đều lửa, và các bạn mới chiên lần đầu có thể dùng đũa hoặc muỗng ép viền bánh lại để cho bánh mình có bo viền đẹp hơn. Với sự kết hợp của sữa tươi và trứng, bánh của mình làm ra bên trong mềm xốp, nhiều rễ tre, thơm ngon, đặc biệt là với màu lá cẩm tự nhiên vô cùng bắt mắt. Rất cảm ơn các bạn đã xem video và chia sẻ cho bạn bè cùng xem để thực hiện thành công món bánh Tây Yến này tại nhà. Bếp quê miền Tây chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.